đấy chúng ta xin mời quý vị cùng cô động lại trong một liên khúc Trung thu anh đi với một tinh thần mà quyết định sao cho các bạn đoàn thanh niên khu phố rất là chủ nghĩa quý vị. Xin tất cả quý vị một lần nữa. Chúc mừng rất là nhiều.